Lần gần nhất bạn chạy deadline và gọi một ly trà sữa size L, rất có thể đó là lúc bạn đổ thêm dầu vào lửa cho não mình. Mỗi lần bạn stress eating như vậy, não bạn không được chữa lành. Nó đang bị đốt cháy thêm bởi đường và hormone stress. Và các nghiên cứu mới cho thấy, ăn nhiều đường khi stress làm tăng nguy cơ trầm cảm tới 21% qua cơ chế viêm não và giảm BDNF, cái phân bón nuôi tế bào thần kinh. Bạn có quen cảnh này không? Email dồn dập, deadline dí sát, đầu căng như dây đàn, và trong đầu chỉ có một suy nghĩ, uống gì ngọt ngọt cho đỡ căng đã. Đó không phải là bạn tham ăn, đó là cortisol, hormone stress, đang ra lệnh cho cơ thể đi tìm đường để có thêm glucose đối phó với nguy hiểm. Khi stress, cortisol làm tăng đường huyết, cơ thể muốn thêm đường từ bên ngoài để giữ mức năng lượng cao. Thế là não tự động gợi ý trà sữa, bánh, kẹo. Nghe có vẻ vô hại vì bạn thấy mình phê phê, dễ chịu, tập trung lại được một chút. Nhưng cái giá phải trả là một cú rơi thẳng đứng của dopamine và năng lượng sau đó. Và đây là lúc phép màu giả xảy ra. Ly trà sữa của bạn bắn một cơn mưa dopamine và mồi lửa viêm vào não. Đầu tiên, đường kích hoạt dopamine, hormone phần thưởng. Bạn thấy mood lên, tập trung lại, làm thêm được vài slide. Nhưng chính cú tăng nhanh rồi rơi sâu này mới là cái bẫy. Mức dopamine không chỉ quay về bình thường, nó có xu hướng rơi thấp hơn cả baseline. Bạn mệt hơn, trống rỗng hơn và trầm, thèm một cú hích đường tiếp theo. Song song với đó, đường kích hoạt các phân tử viêm như TNF-alpha, IL-6. Bạn có thể tưởng tượng chúng như một lớp khói mỏng bám lên bề mặt não, làm mờ mọi tín hiệu. Khi viêm kéo dài, BDNF, loại phân bón giúp nuôi và bảo vệ tế bào thần kinh, bị giảm xuống. Não mất dần khả năng chịu đựng stress và tự phục hồi cảm xúc. Trong đời sống, bạn cảm nhận nó như thế nào? Bạn dễ cáu hơn, khó tập trung hơn. Những chuyện nhỏ xíu cũng làm bạn muốn nổ tung. Và điều quan trọng là bạn không chỉ đang yếu đuối, bạn đang sống cùng một bộ não viêm và kiệt sức. Một phân tích trên tạp chí Obesity Reviews năm 2025 cho thấy càng ăn nhiều đường, nguy cơ lo âu và trầm cảm càng tăng, dựa trên tổng hợp 26 nghiên cứu khác nhau. Tức là cái vòng lặp stress, đường, stress hơn không phải là câu chuyện cá nhân. Nó là một pattern khoa học nhìn thấy rõ trong dữ liệu. Frontiers in Nutrition năm 2024 báo cáo, chế độ ăn nhiều đường làm tăng nguy cơ trầm cảm khoảng 21% qua cơ chế viêm, TNF-alpha, IL-6 và giảm BDNF. Trong khi đó, một nghiên cứu trên MDPI Nutrients cho thấy mức độ stress càng cao, xu hướng tìm đến đường càng mạnh, với hệ số beta là 0.252. Nói cách khác, stress giống như một cái loa phóng thanh cho cơn thèm đường. Kết nối hai mảnh ghép này, chúng ta có bức tranh đầy đủ. Stress làm bạn thèm đường. Đường làm não viêm và BDNF giảm. Não viêm khiến bạn yếu hơn trước stress. Và vòng lặp cứ thế siết dần. Nếu chỉ nhớ một điều, hãy nhớ câu này. Mỗi lần bạn dùng đồ ngọt để chữa stress là bạn đang làm bộ não mỏng manh hơn trước stress lần sau. Tin tốt là bạn không cần cắt đường 100% từ ngày mai. Ở video này, bạn đã hiểu vì sao đường và stress bắt tay nhau bào mòn não. Trong video thứ 6, mình sẽ đi vào từng chiến thuật cụ thể để cai nghiện đường kiểu hạ cánh mềm cho người bận rộn. Vẫn đi deadline, vẫn đi chơi, mà não vẫn bình tĩnh. Hẹn gặp bạn ở video cai nghiện đường, chiến thuật hạ cánh mềm.